và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ từ nhãn hàng Mast Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Anh lúc đó thì tóc thì dài, râu thì cũng không cạo, rồi quần áo thì rất là rộng, thùng thình mà em nhìn em cứ tưởng là anh giao cơm. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Anh có phải là người Việt Nam không? Không à. Anh là người gì? Người Hàn Quốc. Người Hàn Quốc à? Dạ. Cái gì? Cái tiếng Hàn Quốc thì sao ta? 안녕하세요. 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 Anh biết tiếng Việt nhiều không? Có nhiều tiếng Việt mà em nói thì người Việt Nam không nghe được. Có nghe rõ mà. Nghe rõ mà. Cảm ơn. Bây giờ mời hai bạn giới thiệu về mình đi. Dạ. Xin chào, em tên là Lý Minh, năm nay 33 tuổi. Công việc của em là kinh doanh. Lý Minh là qua Việt Nam sinh sống lâu chưa? Sống ở Việt Nam khoảng 3 năm rồi. 3 năm rồi. 3 năm mà giỏi tiếng Việt vậy á hả? Dạ, bởi vì hôm trước học tiếng Việt ở Thái Nguyên. Ở Thái Nguyên. Dạ, Học 1 năm. 1 năm học Dạ. tiếng Việt ở Thái Nguyên. Dạ. Tại sao lại tên là Lý Minh? Bởi vì một bạn gái đặt tên cho em. Là bạn gái. Bạn gái ở trường đại học Thái Nguyên á anh. Bạn gái trước hả? Dạ bạn gái trước là chứ không phải em. Dạ. Không phải ở đây nói bạn gái là chỉ có bản thân nhau thôi. Bạn thân nhau. Không phải là người yêu cũ. Dạ dạ dạ. Về hả? Không phải là người yêu cũ. Dạ dạ. Đúng rồi. Rồi tới em. Dạ xin chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận và quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Hồ Thanh Thảo. Năm nay em 27 tuổi và em là thông dịch viên tiếng Hàn ạ. Dạ. Để mình đoán nha. Dạ. Chắc có lẽ là cô là trợ lý và đồng thời là thông dịch viên riêng cho Lý Minh, cho nên là có một thời gian là làm việc với nhau, cho nên thế là dần thân mật với nhau, dần dần cua nhau và quen nhau và yêu nhau và cưới nhau, đúng không? Dạ không phải ạ. Mỗi lần mà nó chật cái gì đó, có thích gì đâu. Tôi nói sai hoài Dạ em là du học sinh, em đi du học ở Hàn Quốc và em với anh là học cùng trường với nhau. Dạ là sau khi anh đi trao đổi ở trường đại học Thái Nguyên ở Việt Nam về thì có quen với một chị người Việt Nam và tình cờ một ngày em đến phòng chị đó chơi thì là gặp anh, cho nên là quen. Lúc mà Minh gặp vợ của Minh bây giờ á, Dạ. Minh có thấy thích liền không? Có lần đầu tiên gặp Thảo thật là hơi mập. Hơi mập mà dễ thương, mặt phúc hậu. Cái mặt phúc hậu. Và hay cười. Em thích. Còn em sao? Anh lúc đó thì tóc thì dài, râu thì cũng không cạo, rồi quần áo thì rất là rộng, thùng thình mà nói chung là nó không có được đẹp. Em nhìn em cứ tưởng là anh giao cơm. Em hỏi chị mới gọi cơm, anh này đến giao cơm hả? Chị cười, chị nói là không, anh bạn chị vừa đến chơi. Dạ. Mà lúc đó là Thảo đã có người yêu chưa? Dạ có ạ. Lúc đó thì em cũng có người yêu ở Việt Nam rồi, nên là em cũng không có để ý ảnh nữa. Thì ảnh cũng nhắn tin, cũng theo đuổi, rồi cũng hẹn gặp ăn cơm này kia, nhưng mà em đều từ chối. Mình có biết là Thảo lúc đó là có người yêu không? Không biết à. Em hỏi bạn của Thảo mà bạn nói là không có bạn trai. Nên em theo. Thế là em nhắn tin. Là bạn của em nói là em không có bạn trai. Dạ chắc là các bạn nói bạn không biết à, vì em cũng không có nói. Dạ. Em theo đuổi Thảo. Dạ. Và cái cách mà em tán tỉnh cô này như thế nào? Thảo không để ý em. Không để ý. Nên em theo 2 năm. 2 năm rồi mới quen đúng không? Mới để ý. Hôm sinh nhật của Thảo em quà tặng cho một cái xà bông. Xà bông. Dạ. Hoa hồng làm từ xà phòng á anh. Wow. Dạ. Thảo thích không? Dạ nhận được quà thì em thích, cảm động mà. Em thấy trong thời gian qua mình cũng hơi tàn nhẫn tí xíu. Có lần anh đến nhà em, anh gõ cửa, anh nói thôi cho anh vào chơi tí xíu thôi anh về liền. Mà em không mở cửa, thì em nói anh đi về đi, em không mở cửa đâu. Thế xong rồi anh đứng khoảng 15 phút, anh gõ lại cửa lại lần nữa. Em ơi cho anh vào gặp em thôi, anh đi về liền. Anh không có làm gì em đâu. Thế xong rồi em cũng không mở cửa, thôi mà anh đứng khoảng nửa tiếng thì anh đi về. Thế sau khi anh về rồi mình cũng thấy
tội ngại ngại nó nói, cái em mới nhắn tin em nói em xin lỗi nhưng mà em đang mệt lắm em không có mở cửa, anh đi về cẩn thận nha. Anh đi về từ đó em cũng thấy áy náy rồi. Dạ. Rồi sau này anh có nhắn tin thì gọi mời đi ăn cơm gặp gỡ thì em cũng có gặp. Dạ. Đến bao lâu thì hai người mới chính thức yêu nhau? 1 năm sau. Thường thì người Hàn Quốc người ta rất lãng mạn. Dạ. Vậy thì ảnh có lãng mạn không? Dạ có ạ. Hôm tỏ tình thì là anh vào phòng của em, ảnh kiếm cớ cho em đi ra ngoài, xong rồi ảnh cắm đèn cày hình trái tim, xong rồi chuẩn bị hoa rồi quà rồi đứng sẵn ở trong phòng, xong rồi gọi em về. Thì em về em bước vào thì thấy rất là cảm động. Dạ. Và hình trái tim đó là lãng mạn ạ. Lê Minh nói gì? Yêu em. Yêu em. Anh yêu em. Có quỳ xuống không? Cầm hoa quỳ xuống cầm xong. hoa. Dạ. Cho. Dễ thương quá à. Bây giờ thử Lê Minh diễn tả lại cái hành động mà tỏ tình với Thảo cho Thuận xem đâu, cho mọi người xem đâu. Cho mình xem hả? Đó, Ở đây hả? đó. Một cái hoa. Anh yêu em. Cậu có hôn không? Không có hôn hả? Có hôn không? Có hôn không? Hôm đó không hôn. Không được ạ. Tại vì đang đến cái lúc cao trào thì có một cái bạn đi ngang, bạn gõ phòng trọ. Bạn thấy trong phòng em có lửa, bạn tưởng cháy nhà, bạn gõ phòng. Thảo ơi, có sao Thảo? Cháy nhà. Vậy à. Dạ, bị mất cái giai đoạn cao trào luôn. Dạ. Vậy đó. Tức cho ba mình. Tức. Tức cái cô gõ cửa đúng không? Đúng rồi. Rồi tụi em yêu nhau bao lâu? Khoảng 2 năm. Là yêu khoảng 2 năm mà cưới hả? Quen nhau thì là anh tốt nghiệp trước, anh về Việt Nam làm việc trước, còn em thì vẫn còn ở Hàn Quốc đi học. Thì anh về Việt Nam, anh nói là thôi em ở đây có một mình, em về sống chung với ba mẹ anh luôn đi. Cái là em đi về nhà anh em ở luôn. Ồ vậy đó Dạ, hả? chưa cưới gì hết, em đi về nhà anh em ở luôn. Dạ. Chà, chắc ba mẹ chồng cưng dữ lắm hả? Tại vì nhà không có con gái nữa, ba mẹ cũng rất là thương. Mẹ chăm em như chăm con gái vậy ạ. Nên là mẹ nói ở nhà mới có thêm một công chúa rồi, nên là công chúa cứ nghỉ đi. Dạ. Rồi Minh ơi, thế Minh ở Việt Nam á, Minh có hay đến thăm mẹ của Thảo không? Có 2 tuần một lần. Rồi mẹ của Thảo có thương Minh giống như là mẹ của Minh thương Thảo không? Tốt hơn. Tốt hơn nữa. Tốt hơn mẹ. Bởi vì mẹ em là nếu mà em đói bụng, mẹ ơi đói bụng thì mua đi. Mà mẹ Thảo thì nấu cơm. Mẹ con nói bụng là mẹ Thảo nấu cơm cho em ăn. Tụi em yêu nhau 2 năm là lấy nhau. Dạ đúng Đúng rồi. chưa? Bây giờ cái thời gian về ở với nhau 2 năm nay, Dạ. có những cái tính xấu gì lòi ra không? Anh thì rất là mê chơi game mà. Trước khi mà ở chung với nhau thì ảnh chơi game thì em không có biết. Xong rồi khi mà cưới về thì ảnh ngày nào nghỉ làm ở nhà là ảnh chơi game. Đóng cửa phòng lại chơi từ sáng đến chiều luôn, khỏi ăn cơm luôn. Không phải cả ngày. Không phải. Chối á. Dạ. Rồi có cãi nhau không? Hay cãi nhau về cái vấn đề đó à. Nhưng mà cãi nhau thì cãi như thế nào? Cãi bằng tiếng Hàn hay bằng tiếng Việt? Cãi nhau thì cãi bằng tiếng Hàn. Tại vì anh nói tiếng Việt cũng hơi chậm chậm. Em thì là em tính em rất là nóng. Hôn là em phải nói cho hết cái ý trong lòng của em, nên là em phải sổ bằng tiếng Hàn hết. Vậy á. Vậy mỗi lần cãi nhau, Dạ. ai là người chiến thắng? Em. Bởi vì em nói là con gái chơi Facebook, chơi YouTube, Zalo cả ngày, con trai chơi game giống nhau. Là như vậy là coi như anh chiến thắng đó. Và không phải cả ngày chơi game, chút xíu thôi. Sau đó thời gian sau mà cứ xem thì chơi game. Như vậy thôi. Vậy anh nói là anh chơi tí xíu anh nghỉ, chơi tí xíu anh nghỉ, chứ không phải là chơi từ sáng đến chiều, mà cứ mỗi lần em nhìn là cứ nói anh chơi game từ sáng đến chiều. Dạ. Rồi mỗi lần cãi nhau như vậy thì có giận nhau không? Dạ có à. Nhưng mà tụi em giận nhau thì là không ai nói với ai hết. Xong rồi em hết giận thì cái em lại em làm huề trước. Dạ. Dạ. Rồi em sống với người chồng người Hàn Quốc vậy thì em có thấy cái tính cách giống như là thanh niên Việt Nam không? Cũng giống à. Nói chung cũng không phải là người nóng tính, anh rất là nguội. Dạ. Mỗi lần cãi thì em tự lên xong rồi em tự xuống. Dạ, anh cứ im vậy đó. Xong rồi em nói đã rồi anh nói. Dạ. Ôi nhưng mà là công việc của Lý Minh á là có nhiều không? Dạ, anh đi làm thì làm từ sáng đến chiều. Bây giờ cái ngày thứ bảy chủ nhật là cái ngày nghỉ. Tại sao không tranh thủ chơi với vợ mà lại chơi game? Em muốn chơi với vợ mà
khi muốn chơi thì Thảo chơi Facebook. À. Cho nên giận đúng không? Buồn. Đó, em chơi game thì nói Nói em. lá. Là Mà khi em muốn chơi thì chơi Facebook. Nhưng mà Minh, Dạ. nếu mà game với vợ thì Minh thích cái gì hơn? Bỏ. Hỏi đơn giản vậy đó. Rồi mỗi khi mà vợ chơi Facebook hoài đó, Dạ. Minh có giận không? Không. Không giận luôn. Em muốn Thảo muốn thư giãn. Thư giãn. Vậy thì vợ của Minh có cái gì mà Minh không thích không? Có. Nhiều không? Chỉ có một cái thôi à. Cái gì? Có một cái thôi hả? Dạ, thỉnh thoảng em nấu cơm cho bỏ. Khi nấu cơm xong, nói ăn cơm thì đi tắm. Em phải đổi và tối buồn mà phải đổi. Phải đợi. À, Đó. tại vì tắm lâu lắm hả? Tắm khoảng 30 phút. Đó, rồi lúc đó em giận. Dạ, đúng rồi. Em giận rồi em làm gì? Em chỉ có ngồi thôi. Em ngồi Như thế mặt này. mặt em buồn. Dạ. em ra em hỏi thì anh đợi lâu rồi sao anh không ăn cơm trước đi anh nói là sợ em tí nữa em ăn cơm mình buồn anh ngồi anh đợi. Trời ơi, tình cảm không? Tình cảm chưa? Tội nghiệp. Rồi còn cái gì mà Minh không thích Thảo làm không? Thỉnh thoảng em nghĩ là có tiền la mắng cho em. Cố tình la mắng hả? Có tiền la mắng cho em. Nhưng mà coi điện với người khác. Dạ, sao? Hiểu chưa? Hiểu chưa? Là không có nhẹ nhàng với Minh. Dạ. Đó. Với người khác thì rất là nhẹ nhàng. Đó. Tại với ảnh thì Thấy chưa? Đó, người ta buồn đó. Minh muốn Thảo thay đổi cái gì? Nói nhẹ nhàng cho em. Nói nhẹ nhàng. Rồi gì Và nữa? có thời gian để chơi game. Cho anh thời gian đi Cho chơi game. Minh cho Minh thời gian để chơi game hả? à. Không la mắng nữa. La mắng nữa. Trời ơi, thương không? La mắng. Là em muốn kể là khi mà tổ chức đám cưới ở Hàn Quốc theo cái kế hoạch là ông xã sẽ hát tặng cho vợ một bài sau khi mà làm lễ, nhưng mà do cái kỹ thuật bị trục trặc ở nhà cưới nên cuối cùng không có hát được. Nên là em muốn nhân cái chương trình này ông xã phải hát tặng em lại cái bài đó. Hay quá. Ok, được không nào? Cho một tràng pháo tay thật to. Trong chương trình thì là thường là phần cuối chương trình sẽ là mong muốn thay đổi. Riêng cái số này. số này À. đặc biệt không có mong muốn thay đổi Dạ. mà mong muốn thể hiện là mong muốn trả nợ. Đó. Được không Minh? Được không? À, được. Rồi. Hay quá. Cái gì hát đi. Ok. 날 모두 다 주고 싶어 널 위해서라면 오직 나만이 네 가슴에 숨 쉴 수 있게 날 모두 다 갖고 싶어 또 다른 나처럼 아주 작은 슬픔까지도 느낄 수 있게 널 닮아가는 나의 모습은 언제나 날 향기롭게 해 내게 눈물 나게 아름다운 너 하나만으로도 너무 감사해 난 행복해 널 나에게 준 이 세상 끝까지 너를 사랑해
영원히 변하지 않은 지금 이대로. Ốm cao mà ổng nói nhiều thiệt là nhiều luôn. Đâu có ấn tượng gì đâu anh. Nhìn đen thui mà ăn ghê lắm. Con gái này sao ăn dữ vậy? Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Rồi, chào hai em. Dạ, chào Mời chị. hai em giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Võ Văn Song Toàn. Trời ơi, Võ Văn Song Toàn. Dạ. Mai mốt để ăn cặp trai gái nữa tên là Song Kiếm và Bích. Em bao nhiêu tuổi Toàn? Dạ, em 27 tuổi. Em hiện là nhân viên thị trường của công ty xổ số điện toán. Rồi, tới em. Dạ, em tên là Lê Huỳnh Gấm. Năm nay em 27 tuổi, em là nhân viên kế toán. Rồi, hai em là quen nhau như thế nào kể anh nghe. 6 năm trước á, thì đó là do vô tình là em có người bạn là chị em song sinh. Em là bạn của người chị, còn vợ em là bạn của người em. Là chung một bữa là đi về ăn đám giỗ á, mà nó lại kêu em về để nó sắp xếp cái cuộc gặp mặt cho bạn này với lại thêm một bạn nữa. Thì trước bữa đó em nhất quyết không đi, tự nhiên sáng hôm sau cái bạn em nó cứ kêu em hoài, nó tự nhiên cái bữa đó mình siêu lòng mình lại đi. Thì tới lúc đó mới gặp vợ em. Dạ, bây giờ là cái đám giỗ coi như là kỷ niệm ngày quen nhau của tụi em. Kỷ niệm ngày quen nhau đó là vậy. Rồi, ấn tượng đầu tiên em gặp cái anh này như thế nào? Ấn tượng đầu tiên là ốm cao mà ổng nói nhiều thiệt là nhiều luôn. Ổng vô ổng nói huyên thuyên luôn. Ổng nói mà hả em nói ra câu nào là ổng bụp câu đó. Đến nỗi mà em phải đứng đĩa luôn. Chà, đứng đĩa có nghĩa là cái cũng nói nhiều lắm á chứ không phải giỡn đòn nha. Đó. Còn em thì em gặp cô này thì Trời ơi, lúc đầu vô đâu có ấn tượng gì đâu anh. Nhìn vô thấy đen thui à. Mà ăn ghê lắm, ăn dữ dội luôn. Em Trời vô ơi. em sửng sốt luôn mà. Vô em nói sao con gái này sao ăn dữ vậy? Bởi vậy em mới cố tình em mới nói nhiều dữ vậy cho bớt ăn lại mà nói ăn anh. là cái ấn tượng đầu tiên của các bạn về nhau là nó không có được đẹp lắm. Dạ, đúng rồi. Đúng không? Nhưng mà lúc đó là em có biết là bạn của em là cố tình để mà mai mối cho bạn này không? Lúc đó thì nói chung em cũng chưa có nghĩ vậy đó. Tại vì bạn bè thì cũng rủ xuống nhiều lắm, em cũng không biết ai với ai hết á. Không có biết là bị gài. Không có biết Rồi, luôn. đến khi nào em mới thấy anh này có một cái sự đặc biệt? Dạ, lúc đó thì mới gặp nhau với cái đám giỗ đó. Sau một tuần đó thì chị họ mới nói là bây giờ con trai thành phố thì nó lăng nhăng lắm nên mình phải coi trước nó làm sao. Xong rồi á, coi xong mấy chị nói được nè, mắt mũi tay chân đầy đủ mà vui vẻ nè. Trời, mắt mũi tay chân đầy đủ. Bữa đó mà 4 cái chân là chắc chết. Em đi dụ á chị. Bữa tự nhiên cái em thấy kỳ kỳ rồi, rủ em đi cà phê. Em thấy nghi nghi rồi, em mới rủ một bạn thân em đi. Xong đi vô tới quải là coi như nó bị ra rìa luôn. Nó ngồi nó uống mình ly cà phê mình đó đó. Còn em là em ngồi giống như bị tra khảo vậy đó. Em ngồi giữa ba Coi người. mắt đó, rồi coi nè. Hỏi Hiểu không? Ủa nhưng mà ví dụ như tra khảo đó hỏi gì? Trời ơi, hỏi em tên tuổi, rồi nhà ở đâu, làm cái gì, rồi quen nhiêu cô. Chung là xử lý lịch đó phải không? Dạ, nói chung là giống như em điền sơ yếu lý lịch giống như em đi học vậy đó anh. Đó. Rồi, bao lâu thì mới bắt đầu là thương nhau? Dạ, chắc cũng cỡ 5 tháng. Yêu nhau bao lâu thì cưới? Dạ, chắc khoảng 3 năm. Rồi sau 3 năm là làm đám cưới. Dạ, Tụi em có con chưa? dạ chưa. Lấy nhau bao lâu rồi? Dạ, cũng 2 năm mấy à. Anh này có nhiều tính xấu không? Trời, tính xấu của ổng cũng nhiều quá. Nhiều Cái chuyện đá banh của ổng á là ổng mê ha. Hồi ban đầu nói thôi em ơi cưới đi rồi anh không có đi đá banh nữa. Xong cái ổng một tuần sau gì ổng thèm quá, ổng nói thôi cho anh đá một lần thôi. Cái xong em cũng xui xui, xong rồi cái ổng đá 3 lần một tuần. Ổng thấy em lơ lơ cái ổng thích là ổng đá, thích là xách giày lên đá thôi. Vợ giận thì về năn nỉ sau. Cái xong sau đó một lần em chơi khăm ổng là ổng hẹn đá banh lúc 4 giờ chiều chủ nhật, tới 3 giờ em gỡ cái cục pin đồng hồ ra, em nằm em ngủ, cái ổng mở mắt ra ổng thấy 3 giờ ổng ngủ tiếp. Mà bữa đó em nghi rồi đó chị. Thường á là tính em á là ưa giật mình mà đúng lúc lắm. Mà bữa đó em giật mình vậy nha, nhìn đồng hồ đàng hoàng em thấy 3 giờ, xong cái tự nhiên em ngủ nữa. Mà vợ em cũng hay lắm, tới lúc mà gần 6 giờ á chị, gắn pin vô cho chạy lại bình thường thì em mới giật mình vậy.
em mới suy nghĩ trong đầu á là không lẽ mình lại không chỉnh đồng hồ rồi, nó kỳ kỳ mà em bị 2-3 lần luôn. Giờ lên đây em mới biết là có cái vụ này đó. Ủa tới bây giờ vẫn còn đá banh hả? Dạ còn. Mà một lần đá vậy mấy tiếng? Trung bình là cũng khoảng 1,5 tới 2 tiếng. Cũng đâu có nhiều đâu. Nhưng mà một tuần 7 lần thì cũng vậy. Dạ 3 lần rồi chị. Vậy hả? Hồi chơi trước lâu lâu có đôn thêm 1-2 ngày. Nhưng mà giờ bị vợ nói quá hết đỡ dám đôn rồi. Còn tính xấu nào nữa không? Xấu là ổng mê nhậu, giống như là chưa vợ vậy đó. Bạn gọi lên là ai lê hấp đi liền. Có một lần kia nhậu xỉn quá trời luôn, giục xe quán nhậu luôn. Lên taxi đâu có biết đường đâu mà cứ lên nằm trên xe vậy, ai muốn chở về chở. Lên xe làm đầy xe ra luôn. Trời ơi. Rồi em gọi điện thoại quá trời luôn, 10 mấy cuộc. Ông taxi một lát hồi ông mới nghe. Xong rồi một hồi thấy taxi chở về tới, em ra dọn xe bưng ổng vô nhà. Hàng xóm kéo ra, tưởng đâu là bạn này bị gì. Trời em muốn độn thổ luôn vậy á. Em không nói được một câu nào hết á. Rồi qua mấy ngày sau mà vẫn còn thấy ấm ức luôn, không nói chuyện luôn, chiến tranh lạnh luôn. Vậy hả? Rồi Còn xấu gì nữa? Anh biết Đá em còn banh, xấu đá gì banh đúng không? nè, Thể nhậu thao. bê nè. Thể thao với nhậu nhẹt là nó không có liên quan rồi đó hả? Ừ. Anh tự kể xấu anh đi. Thôi trời ơi, tự kể xấu anh đi. Ổng mê game á chị. Em nữa. Sau khi cưới về em mới phát hiện ra được luôn á. Trời Xong ơi. rồi em cứ lằng nhằng ổng nhai nhai ổng, bây giờ ổng cũng giỏi rồi, cũng bỏ bớt rồi. Mẹ em nhai nhai có khi ổng giận quá, ổng làm răm vậy nè. Mẹ chồng em hỏi ủa hai đứa nhả đồ gì trên lầu mà răm vậy? Ổng đâu có dám nói đâu, ổng cứ im lặng đi xuống vậy đó. Đâu dám nói đâu chị, biết chắc là nói ra là em là người bị la mà. Em ngu dại gì nói gì. Đi trước đi vô đi ra ngoài cái lát cũng ngu rồi, tối cũng lên nói cũng hứa hẹn thôi anh cũng không có chơi nữa, anh cũng cố gắng bỏ rồi đó. Thì đợi nguội rồi chơi tiếp chị. Trời ơi, toàn mê mấy thứ mà gọi là độc không á nha. Đá banh thì phải đi ra ngoài, chơi game á là phải trốn vô một cái chỗ nào yên bình để chơi mình ơn, chứ không có chơi chung với ai đó. Nhậu là bỏ xe. Rồi á, nhậu là bỏ xe rồi ngủ luôn. Ba cái đó đều không màng gì tới vợ hết trơn trọi đó, đúng không? Giờ có mê vợ không? Không mê sao cưới được chị. Không, cưới là cái chuyện đó là mê đi trước rồi không? Còn bây giờ đã có được rồi, bây giờ còn mê không? Dạ còn chứ anh. Còn bây giờ nè, vợ em có tính xấu nha. Cầm ràm ghê lắm anh. Trước đây á thì em thấy mẹ em là cũng đôi khi cũng cằn nhằn, là em thấy cũng hơi mệt rồi đó. Mà vợ em cằn nhằn còn ghê hơn nữa, mà giống như kẹo cao su mà dai hoài không đứt luôn á. Trời ơi, Có câu chuyện đó lỡ mà khơi gợi cái gì lại Nấu là hoài bắt đầu luôn. nấu hoài. Có khi mà em tức quá em kiềm chế không được á, em nói cái gì mà cứ nấu hoài vậy. Thích nói thì ngồi nói một mình đi. Rồi em tức em bỏ em đi luôn. Đó là mấy cái đó em bực mình lắm. Rồi về sai chồng ghê lắm anh. Ví dụ như làm công việc nhà xong rồi đó, Anh ơi. là lên phòng là cái gì cũng sai á. Anh ơi em thèm kem, anh ơi em muốn uống nước, anh ơi xuống dưới lấy đồ giùm em, rồi anh ơi phơi đồ giùm em. Cái gì cũng là anh ơi không à. Mà em kêu á, em đi lấy giùm anh bữa thôi. Không là không á chị, cởi được bộ đồ ra để đi ngủ là bắt đầu là coi như xong bổn phận rồi. Là ngồi trên giường không? Nằm đó mà kêu thôi anh. Cũng hơn là chưa có đem lên mà đút ăn luôn anh. Đút ăn nữa là em không biết nói sao luôn á. Mỗi lần giận dai không? Lúc mà thấy mà giận mà em khiều mà thấy im á là em không có nói đâu, tại vì lúc đó còn đang giận ghê lắm. Còn mà khiều quay qua chửi là nó gỡ hết rồi đó. Là em sấn vô liền. Bắt bài được. Dạ đúng đó. Ông này em cầu thủ bóng đá mà. Tức là cằn nhằn nè, Dạ. rồi hay sai nè, Dạ. sai bảo nè, Dạ. còn gì nữa không? Trời ơi, bao tiền vợ chồng ghê lắm. Bao tiền hả? Dạ. Trời ơi, về nha là quy định rồi, là mỗi tháng cho nhiều để là nhiều, không bao giờ mà lấy đủ đâu. Nói anh ơi tự nhiên em thích cái này, nói thích tự mua đi, có tiền mà, tiền rồi thì tự lấy tiền mua đi. Không đâu anh. Tự nhiên bữa đó cái bữa em lãnh lương á là tự nhiên cái đi theo em. Em thấy có cái chuyện gì đó nó lạ rồi, là em đưa rồi nha. Xong cái đi với em, đi vô nhà với em, xong cái anh ơi bộ đồ này đẹp quá. Hỏi sao? Nói anh bộ đồ này đẹp mà tại vì em cũng thấy còn nhiều đồ quá, em không biết em có nên mua không. Nói thôi mua đi, đừng có nói vậy. Em dắt vô mua đâu phải một bộ đâu chị. Vô mua một lần 2-3 bộ không à. Bởi vậy lần nào ra mua thăm đó. Có chiêu hết Bao trơn tiền. trời. Ghê lắm chị. Có biện hộ gì không em? Thì một tháng mình mua có 1 lần 2 lần. Với lại em xin tiền chồng á để nuôi heo nè. Em đi cắt tóc hay gì đó là làm đẹp cho mình cũng là
nể mặt cho chồng ví dụ Nó. thôi vợ mày đẹp quá. Vậy á. Quá dễ thương rồi. Bây giờ nè, mong muốn bạn giỏi văn song toàn này thay đổi điều gì? Em chỉ mong một điều á là ổng bớt nóng tính. Còn chồng sao? Là thứ nhất là bớt càm ràm với là bớt sai trọng một tí. Tụi em bây giờ là tụi em muốn có em bé không vậy? Dạ muốn. Ồ, vậy là anh Thuận phải ra tay gạo xay ra cám thôi. Bây giờ có nói gì thì cứ nói. Cái con người dày mà thành ông mụ được, tôi thấy mặt ác mà. Mặt là gì mà ác? Mặt là gì mà ác hả? Ông Mặt là gì mà ác? À, Chúc cho các em thôi, có thôi. em bé Bây giờ nè. là quá dễ thương rồi đúng không? Không có gì cả, cặp vợ chồng này quá duyên dáng. Thấy không? Mặt lúc nào cũng cười tươi cả. Bây giờ chỉ còn thiếu một em bé thôi. Hồi nãy nói chi tiết là bà nằm lên giường là bà sai đúng không? Dạ đúng rồi. Mai mốt đi con đứa đi bà sai là xối đầu luôn là con. Nha, rồi. Thôi chúc cho hai vợ chồng của Võ Văn song toàn nghe. Tính từ cái mốc bây giờ nghe chưa? Rồi về nhà ha, vui vẻ nghe. Dạ. Hai người sẽ hòa hợp với nhau ha, và năm sau sẽ có một em bé xuất hiện. Một cặp luôn. Đó, thôi đã chúc thì chúc luôn nha. Ừ. Chúc một cặp song kiếm hợp bích xuất hiện trong gia đình của Đó. Võ Văn song toàn. Đó, không chúc tôi chúc cho đáng luôn. Một cặp luôn á. Được chưa? Dạ dạ cảm Nào ơn. có tin vui nhớ báo tôi nha. Dạ. Rồi, xin chào hai em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ voucher sản phẩm Việt Honey trị giá 2.300.000 đồng. Quý khách có thể lựa chọn các sản phẩm mật ong của Việt Honey như là mật ong, sữa ong chúa, nghệ viên mật ong. Và món quà thứ hai đó chính là bộ sản phẩm nệm gối cao su Đồng Phú, được sản xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng áp dụng tại các hệ thống của thương hiệu áo cưới cao cấp Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nè. Vợ của bạn thích ăn loại trái cây nào nhất? Để coi vợ của Toàn thích ăn trái cây nào nhất. Sầu riêng, mít. Rồi, Rồi, Thảo thích ăn loại trái cây nào nhất? Trôm, măng cụt. Đề nghị hai ông chồng không hề biết vợ mình thích ăn trái cây nào nhất. Toàn đón đại bước lên. Rồi, quánh tu xì. Rồi, 1, 2, 3. Rồi, Rồi. xong. Rồi. Như vậy là vợ chồng Minh và Thảo sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 thun màu. Màu gì? Màu hồng. Rồi, tôi mất rồi. Rồi, bên đây màu gì? Màu đỏ. Vâng, tôi màu xanh. Rồi, Rồi, đề nghị hai vợ chồng rồi, bước mời lên các cái bạn thùng lên. của mình. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Đề nghị mọi người điểm nào. 1, 2, 3. Rồi, bắt đầu. Đếm nào. 1, 2, 3. Cước. Rồi, cước. Như vậy là khán giả của chúng ta trong tuần này sẽ có đến 2 cơ hội để nhận phần quà. Trước tiên đó chính là một voucher của sản phẩm Việt Honey trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ hai đó chính là nệm gối cao su Đồng Phú. Tuy nhiên để nhận được 2 phần quà này thì chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân. và câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ nhất gặp nhau ở đâu? A. Nhật Bản, B. Hàn Quốc và C. Việt Nam. Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Chương trình Vợ chồng son được sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.
không hẳn là em nói lời yêu, nghĩa là em thể hiện qua những cái việc làm. Thì mình cũng không có biết được là Trang lại quý và thương mình đến vậy, sau này mới nhận ra. Mà ấn tượng đầu tiên gặp thì thấy nói chuyện rất là cục ngủng, không có gọi là cái thiện cảm ban đầu, chưa có quen với ai nữa thì mới nói là thôi quen với anh này. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.